trung tâm thương mại, siêu thị, nhà hàng ẩm thực cao cấp, khu vui chơi trẻ em, và phòng tập gym và yoga, công viên xanh, bể bơi ngoài trời, mang đến cho cư dân cuộc sống chất lượng văn minh. Không gian sống xanh hoàn hảo, thiết kế căn hộ Caravito Park tinh tế, hiện đại tối ưu công năng và tích hợp đầy đủ không gian chức năng như phòng khách, phòng bếp, phòng ngủ, lối đi, nhà vệ sinh, vừa liên kết vừa đảm bảo riêng tư từng phòng. Căn hộ Caraviver Park có lô bia rộng liên thông trực tiếp với phòng khách, rộng ánh sáng và không khí trong căn hộ lưu thông tốt. Đứng nhìn vào chọn cảnh quan thành phố sôi động, vật liệu và thiết bị tại căn hộ được lựa chọn kỹ lưỡng từ các nhà cung cấp uy tín của các thương hiệu nổi tiếng. Quý khách quan tâm vui lòng đăng ký để nhận thông tin dự án từ phòng kinh doanh.